Oh,
quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho nàng như mây trên ngàn như suối nồng nàn, có yêu thương nâng đỡ ủi an, sắt son hiền ngoan. Con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho chàng những mây huy hoàng như suối ngập tràn, bước hiên ngang trên lối trần gian vững tin vẹn toàn. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Vui thay vui hôm nay, nhà ai có con trai, mỗi mai mang trầu lại để hỏi gái nhà ai. Hôm nay tay trong tay, tài sắc gái với trai, hành hôn trong tình ái, xin trời chứng giám lòng thay. Chúc cho tình đôi lứa luôn chan chứa hy vọng, chung kiên đạo vợ chồng dầu ngàn gian khó chờ chờ. Chúc cho nàng xinh thắm say đắm trong tình chồng, bên hương nồng ân ái anh chẳng ngại những nhọc nhằn. Chúc cho ngày đêm nay tình luôn thắm không phai, 300 năm tình ái còn đang chờ đón ngày mai. Gái trai giàng tài đức luôn sức khỏe trong người, luôn tươi cười vui vẻ, cha mẹ còn ước điều gì. Sướng vui không phải vì tiền mà vì cuộc sống bình yên trong lòng. Thành công do bởi tình nồng, hạnh phúc do nghĩa vợ chồng có nhau. Chẳng ham ruộng cả ao sâu, ham rằng cuộc sống có nhau đi về. Vui thay vui hôm nay, nhà ai có con trai, mỗi mai mang trầu lại để hỏi gái nhà ai. Hôm nay tay trong tay, tài sắc gái với trai, hành hôn trong tình ái, xin trời chứng giám lòng thay. Chúc cho tình đôi lứa luôn chan chứa hy vọng, chung kiên đạo vợ chồng dầu ngàn gian khó chờ chờ. Chúc cho nàng xinh thắm say đắm trong tình chồng, bên hương nồng ân ái anh chẳng ngại những nhọc nhằn. Chúc cho ngày đêm nay tình luôn thắm không phai, 300 năm tình ái còn đang chờ đón ngày mai. Gái trai giàng tài đức luôn sức khỏe trong người, luôn tươi cười vui vẻ, cha mẹ còn ước điều gì. Xin chúc cho hai họ mở ngõ phước gặp nhau, giao hảo vui tâm đầu, trọn vẹn dấu yêu thương. Xin chúc cho hai họ mở ngõ phước gặp nhau, giao hảo vui tâm đầu, trọn vẹn dấu yêu thương. Xin chúc cho hai họ mở ngõ phước gặp nhau, giao hảo vui tâm đầu, trọn vẹn dấu yêu thương.
Lòng anh hạnh phúc khi anh có em bên cạnh. Dường như cuộc sống đã đổi thay, thêm nhiều những tiếng cười và nhiều những ước mơ. Một người cho anh biết yêu là gì. Ngoài kia thế giới đôi chân biết đi nơi nào. Tìm đâu một nửa để rồi yêu, để rồi những lúc buồn và cùng nhau sắt chia. Cùng nhau xây tương lai, xây ước mơ. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần đau buồn, và rồi gặp được em làm lòng anh ngắm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn. Mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về, để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc. Chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc, nên vợ chồng. Anh suy nghĩ không ngủ được, lòng anh lo lắng về ngày mai chúng mình sẽ thế nào và anh có tốt không. Sẽ là đôi vai ấm như em cần, rồi những lo lắng, những suy nghĩ như không còn, dường như tan biến thành làn mây khi chợt em mỉm cười cầm tay nói với anh. Vì tình yêu đôi ta sẽ bước qua. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần đau buồn, và rồi gặp được em làm lòng anh ngấm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn. Mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về, để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc. Chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc, nên vợ chồng. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần mong chờ, và rồi gặp được em. Đứa hai họ người chị có ngày hôm nay là họ nhà trai và họ nhà gái tập trung về đây là họ cũng là việc hai cháu, cho nên hai họ chúng ta đều cũng về phấn khởi hôm nay được mặt trời, chúng ta rất là vui mừng. Thì hai họ đã cũng là một để mà làm việc cho hai cháu cho tốt đẹp, và như đấy thì chẳng chỉ làm thống nhá cũng đồng ở ban thôi, thống nhá thì cũng như vậy, nhưng mà chỉ thực tế là ra hai họ đã có trái có gái thì chứ là tốt là phi lý. Như lần này thì họ cũng là thống nhá cũng là rất tí theo cái tục của ta là cha ông đã nhập tan cưới, thì bây giờ ta cũng tiếp tục là theo cha ông ta một, cho nên ta cũng tan cưới, cho nên là gì á, tất cả từ vật cùng tất cả đều đã chiếm như thế là cái vấn đề về vật cách thức này con. Tất cả các sự việc là đã làm ngày hôm nay, còn sự việc của cháu
chú cá tên băng không đó là chú chưa hai hộ ba điểm chú cùng là chú nhiệt thôi tất cả hai hộ thôi à, thay mặt cho nhà gái sau khi tiệc ý kiến của bên họ nhà trai thì chúng tôi thay mặt cho nhà gái đầu tiên chúng tôi xin kính chào hai họ cùng toàn thể nam nữ đội trong ngôi trường hôm nay lời chúc mạnh khỏe và nồng nhiệt, đó là lời đầu tiên của chúng tôi. Kính thưa hai họ, kính thưa tất cả, hôm nay được sự nhất trí của hai gia đình, của hai cháu đã bàn bạc thống nhất hôm nay gọi họ nhà trai và tổ chức tỷ lệ coi như là gọi là đặc tài, thì chúng tôi chính phép có mấy ý kiến như sau. Thứ nhất, vừa qua hai cháu giữa oanh và ơn đã quan hệ nhau tìm hiểu chấn chỉnh để xây dựng gia đình, kết thúc trăm năm mọi sự được êm đềm, đó là do cái lý do đó cho nên hôm nay lễ nhập tài là cô bên họ nhà trai, thì chúng tôi thay mặt cho bên họ nhà gái xin tiếp nhận, đồng thời là có những cái mong muốn là rồi đây là hai họ chúng ta sẽ có trách nhiệm vun đắp cho hai cháu để trưởng thành xây dựng một gia đình kiểu mới và thực hiện là coi như là gia đình là kiểu mẫu, đó là lời mong muốn của chúng tôi. Còn sau đây là mọi thủ tục thì hai gia đình đã bàn bạc là kết thúc là vào ngày 12 là tháng 4 là coi như là bên gái là sẽ tổ chức là đưa dâu về bên họ nhà trai, thì đó là ý kiến tiếp cho cái bên họ nhà trai và chúng tôi sẽ mặc cho bây giờ. Cuối cùng thì chúng tôi chỉ kính chúc hai họ tất cả quý ông quý bà rất mạnh khỏe và yên vui trong cuộc sống, đó là lời và phát biểu của chúng tôi sẽ thay mặt cho họ nhà gái. Xin mời tất cả hai họ chúng ta ăn trâu uống nước, đồng thời nói chuyện trong buổi lễ nhập tài của họ nhà ta hôm nay. Xin hẹn. Miếng trầu, miếng cao, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên chầu cầu. Đình đăng, duyên thắm duyên nồng, thuyền đăng.